gửi đi xong rồi đi hái hoa về cho mẹ nhá. Nào. Cái này á? Ô, cái này ở đâu ra đây? À, thì em mang ra ngoài chơi nhá. Cho mẹ quét nhà nhá. Cất đi nhá. Mẹ cất đi nhá. Hả? Cái gì á? Đi ra kia nhiều nhiều ấy. Con gái. Kia ấy, ở kia ấy. Đấy, đi xuống dưới này đi ấy. Là con gái đâu? Không thấy á. Thế mẹ quét nhà xong mình đi nhá. Để mẹ quét nhà đã nhá. Mẹ ơi, mẹ mang bùi lớn nhá. Vâng. Mẹ có mang bùi không? Mẹ cho mà. Cảm ơn mẹ. Rất yêu rồi. Dạ, mẹ cũng yêu Diệp nhất trên đời luôn. Dạ. Thế Diệp vào nhá. Mẹ ơi, mẹ. Dạ. Mẹ ơi, con lên rồi. Diệp không lên được á? Đưa mẹ bế. Đấy mẹ bế nhá. Mẹ ơi, Bỏ bùi đi à? Ừ. Em không đeo bùi á? Thế để dưới này nhá. Ôi dồi ôi. Em ngồi đây nhá. Mẹ đi quét nhà đã nhá. Nữa. Kìa. Cái kìa. Em ra ngoài kia hái. Đi tiếp. Em ơi, em làm gì đấy? Thế à, mẹ đi chăn vịt đã nhá. Ồ, đầu lọ trảo. Chúng con. Ồ, đầu sâu tá rồi. Thì nó nhớ đầu sâu tá thì
2, 4, 6. Còn 6 quả nữa. Đi ra ngoài cây hái. Sợ đầu phá xuống mà tôi xuống. Bí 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 bí. Bí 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 bí. Em ơi. Cái gì đấy? Cái gì? Hả? Trời ơi, mẹ xin cảm ơn con nha. À, mẹ yêu em nhất trên đời. Đi về nhà thôi. Đúng rồi. Ôi, mấy con ăn của mình ăn no rồi. Trời ơi, mình xem có chín đâu nhé. Còn chưa chín này, cứng ngắt này. Quả chuối này còn chưa chín này. Chín em xuống nhá, em xuống nhá, để mẹ xem quả chuối nhá. Mẹ ơi, À. Ô, có một quả chuối bé bé ở đây này. Đây này. Đấy, giờ ăn không? Em ăn không? Chuối bé bé. Chín rồi, ngon lắm. Ăn. Ngon không? Ngon không? Không ăn á? Mẹ ăn nhá. Em ơi, em làm gì đấy? Hả? Hoa đẹp thế, thế em ngồi đây chơi hoa nhá. Mẹ đi tìm gỗ về làm xích đu cho em nhá. Xích đu ơi, mẹ làm ở ngoài này ấy. Em ngồi ở đây đợi mẹ nhá. Em chơi chơi ở đây đợi mẹ nhá. Vâng. Em ở nhà trong nhà nha. Mẹ đi lấy gỗ. Gỗ nha.
Dạ. Đó, mẹ để đây đã. Mẹ con em Hả? Làm chứ, mẹ đi lấy một cây nữa nhá. Em ở đây đợi mẹ nhá. Mẹ ơi mẹ đi à cây về đi. Ừ, em ở đây nhà đợi mẹ nhá. Mẹ đi dưới này xong mẹ về nhá. Biết chưa? Không đi đâu nhá. Mà chị kể cháu. Vâng. Ba chị. Vâng. Mà chị tới chứ. Mệt quá. Mẹ ơi mẹ làm giúp tôi cho em đi. Vâng, mẹ đang làm đấy. Mẹ đo đã. Mẹ đo xong rồi mẹ cắt một đoạn đi. Cái nạn của em ấy. Ôm em một cái nhá. Em đi nhặt ô tô, em đi chơi ô tô, mẹ làm tiếp nhá. Hả? Chơi nhá. Mẹ chặt nhá. Vâng.
Đừng chơi em đấy. Mẹ ơi, mẹ con làm cái này à? Cái đấy á, một tí mới làm. Ui, cái này đứt rồi. Đó, làm thế này nhá. Quay nhá. Quay nhá. Mẹ ơi, em làm. Ôi, con ngan này bay cao thế. Con nghe là mẹ ơi, cứu em. Cứu em à? Thế bạn. Đó. Để đi lấy cái xà beng về, mẹ đào đây đó. Tập bánh đâu? Ở đây này. Đi xà beng đi đào ở dưới này nhá. Đào ở đây luôn nhỉ. Đào đây luôn. Đây đó. Mẹ ơi, Dạ. em Dạ. Dạ. mẹ ơi, có con Không có đâu. có con. Em không sẽ xa ra Mẹ một tí ơi, nhá. mẹ có con chưa con? Một tí có mẹ cho em nhá. Mẹ ơi, có con chưa con? Có, một tí mẹ có. Mẹ tìm thấy mẹ mới cho em nhá. Mẹ ơi, mẹ Dạ. có con chưa con? Có mẹ mới cho. Mẹ ơi, quạ ơi. Quặn rơi chị nó. Ba. Đi nát. Không thấy nhá. Con lớn lắm. Mẹ ơi, con đưa đâu? Không có đâu. Mẹ ơi, quạ đây nè. Đâu? Đây nè. Tránh cho xa ra nhá. Thì nó mẹ làm trúng vào đầu em đấy. Tránh ra. Mẹ ơi, cá. Cái cá. Mẹ ơi, mẹ có con chưa con? Không có đâu. Có. Ở đâu? Thật á? Đợi mẹ nghỉ tí. Mẹ ơi, mẹ. Có cái gì ở đây? Mẹ ơi, có cái gì? Cái này, cái gì? Cái này xúc mì tôm ấy. Thuốc mì tôm của ấy. Em ấy. Thuốc mì tôm của mẹ ơi, đừng làm bả tay cho mẹ đắt. Vâng, được mà, được luôn. Mẹ ơi, bả tay đây. Vậy bay đây à? Đây này, mẹ đọc này. Đi ra đấy mà. Đừng làm nữa. Ui, thì sâu lắm, tí nữa Diệp rơi xuống dưới này mẹ không cứu được đấy. Ui dồi ôi. Ui dồi ôi. Mẹ ghi lời em đi. Mẹ làm tàu của em bằng ít Thế rồi á, được rồi. nha. Như thế này được rồi. Đi ra bên kia đó. Ra bên này đi. Làm một cái ở đây nữa. Mẹ ơi, đi lên. Lấy mắt. Không được vào trong kia nhá. Không được vào trong kia nhá. Vào. Không vào đâu, tí nữa là em Diệp không ra được ngoài ấy.
Thế à? Mẹ làm xích đu chưa xong đâu, một tí nữa nhá. Một tí nữa mẹ xong nhá. Em chịu khó đợi một tí nhá. Được không? Được không? Được à? Mẹ lấy đất lên đã. Chưa. Một tí nữa thôi. Chọc vào đây nữa là làm được xích đu cho em luôn này. Lấy được con ốc đây à? Mẹ đi làm đây nhá. Mẹ con ốc. Em ngồi đấy chơi đấy nhá. Ôi, cái chai của em ở trong này rồi. Cái chai của em để ở trong này rồi. Mẹ một con ốc ở bên đâu? Ở kia. Ở bên. Em tự tìm xem nào. Không biết. Không biết à? Tôi không biết không. Thế á? Em đi lấy cái cuốc ở vườn về cho mẹ. Em đi lấy cái cuốc ở vườn về cho mẹ. Cá cuốc à? Xin cảm ơn em. Cảm ơn em rất nhiều nhá. Được không? Lấy em để đâu rồi? Con ốc á? Em tìm kỹ vào xem nào. Xem có thấy không? Rồi. Ở đây mẹ làm cái này nữa. Em tránh ra nhá. Cái này nặng lắm nhá. Con ốc à? Nặng quá, em tránh xa ra đi. Mẹ ơi, con ốc ở đây nữa. Làm cho mẹ. Làm cho mẹ. Từ mẹ sửa cái này ra. Mẹ ơi, mẹ làm cái cua. Đúng rồi. Con ốc một bên của em đâu? Biết đâu. Mẹ ơi, có cái gì? Đây đấy. Máu ở đâu là máu ở đâu? Máu ở đây là máu ở đây. Rồi. Mẹ ơi, cái gì? Nè. Cái gì? Thế
Đấy đấy á. Ờ, Cũng không biết là cái gì luôn đấy. đây là cá táo. Thế á? Ờ, Thật á? tìm ở đây. Ờ. Tìm cất ở đây. Giúp mẹ làm ở trong này đi, vào trong này đi. Còn em là đợi em giúp mẹ nữa. Vâng. Mẹ ơi, hôm nay được 1 tuổi. Hả? Ừ. Đó, để mẹ lấy cái này, lấy cuốc về làm đấy. Để tránh ra. Em làm cái này cả. Để tránh ra ra. Nha. Cô tôi làm không? Theo em mẹ cho tiền rồi. Vâng, mẹ cũng yêu Diệp nhất trên đời luôn. Wow. Mẹ ơi em làm ngã. Mẹ ơi có kẹo mút. Mẹ ơi ai kẹo mút. Em ở nhà nhá. Mẹ đi đâu? Mẹ đi chặt cây về làm cái này làm xích đu cho em nhá. Ừ. Em dẹp đi nữa. Mẹ đội mũ vào. Mẹ không kẹo mút à? Mẹ ơi cái này. Đừng vào đi đi. Xuống dưới này cắt nhá. Chặt đây á. Mẹ ơi Em biết cây này có nên không nhỉ? Em đứng ở đây. Em đứng ở đây đợi mẹ nhá. Mẹ đi xem là có lên không. em được tiền nữa. Em dập đi đâu? Em dập đứng nhìn lấy vào mẹ nhé. Ở đây mẹ bế em. Mình đi xuống dưới này thì chặt cây ở dưới này. Ở đây mẹ bế. Mẹ ơi mẹ đó. Không biết là có cái nào nên không đây. Nên đó. Không nên đấy. Em xuống đây. Xuống đây để mẹ đi chặt cây này xem là có nên không nữa. Em ở yên đấy nhá, mẹ chặt. Em xuống dưới kia nhá, mẹ trèo lên trên này mẹ chặt. Đây ở đây nhá. Này. Hả? Mẹ ơi dép của mẹ. Mẹ để dép xuống. Mẹ ném dép rơi xuống đó. Hả? Hả? Mẹ ơi mẹ tự tê. Đây em cầm cái này. Cái này của ai? Cái này của mình nhé. Cái này của mình. Đâu? Em cầm một tí mẹ về đã. Mẹ. Hả? Làm thế nào? Một tí mẹ về đã. Em tránh cho xa đâu. Cây sắp đổ xuống rồi đấy. Sắp à? Ừ. Em phải đi tay. Sao sao?
Sắp đổ rồi đấy. Mẹ trèo lên á. Không tí nữa đổ xuống mẹ làm không kịp á. Sao mẹ sợ thế? Mẹ sợ lắm. Mẹ sợ quá. Mẹ sợ cây này rơi xuống này. Mẹ sợ cái này rơi xuống hả? Mẹ eo cẩn thận nhá. Mẹ nhá. Đó, rơi xuống rồi. Rơi xuống rồi. Được rồi, mẹ xuống đó. Mẹ ơi, mẹ đi của mẹ rơi kìa. Mẹ cẩn thận chưa? Mẹ. Dạ. Cho mẹ một tí nhé. Mẹ ơi, mẹ chọn cái nào? Ừ. Mẹ chọn cái nào? Mẹ chọn cái này. Mẹ chọn cái này. Ế. Đây. Đây. Hả? Đây. Đâu? Mẹ xin cảm ơn nha. Mẹ chọn ạ. Mẹ không thích à? Mẹ không thích đâu. Đợi mẹ một tí, mẹ chặt cái này xong mình về nhá. Mẹ không thích à? Vâng. Mẹ không cho tôi à? Vâng. Cái được em cái này. Đấy. Cùng em được bằng luôn mẹ. Không cho nó. Đấy nè. Em làm cái này. Đi thôi. Mẹ chặt xong rồi. Đi lên, đi lên. Đi lên, đi lên, về đây. Về đây, về đây. Mẹ ơi, mẹ làm cái này. Về đây, về đây. Về đây, nhanh nhanh. Cầm tay này. Mẹ ơi, cứu em. Đây bạn. Ai bạn em. Đi cẩn thận nha. Đi ạ. Đi ạ. Mẹ ơi, đây là cái gì? Đỗ, không lấy nữa. Chỗ của ai? Của ông trời. Của ông trời. Mẹ ơi, ông. Mẹ ơi. Trời của ông trời này đi. Của ông trời. Của ông trời. Đúng rồi. Đi được không? Mẹ ơi, được cái này. Mẹ ơi. Đi về đó, mẹ về, mẹ nặng lắm rồi. Mẹ đi về. Nhanh, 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 nhanh. Ai mà. Mẹ làm xích đu cho em nhá. Mẹ ơi. Dạ. Mẹ
thấy. Mẹ làm cho em. Vâng, mẹ. Đấy, sao mẹ lại cái gì mẹ buộc? Mẹ đi tìm cái gì về làm đó nhá. Đẹp đi với mẹ. Mẹ. Cái gì đây? Sắp được rồi đấy. Vâng, mẹ làm sắp được rồi đấy. Cái quả em ấy. Đấy, sắp được rồi. Được bây giờ rồi. Được bây giờ rồi em ơi. Dạ. Thế á. Lấy đi. Thế á. Thôi mẹ làm được cái xích đu rồi. Sao nhỉ? Bé con trâu. Từ từ nhé. Mẹ làm cái này chặt chặt nhé. Từ để mẹ một cái này ngắn ngắn nhé. Cái này nó cứ dài dài này. Mẹ cho em thử nào. Ai có tay đấy. Không rơi được đâu. Tay cầm đi, tay cầm đi, tay cầm dây đi. Đúng rồi. Tay cầm bên này nữa. Úi. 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 Ngồi chắc chắc vào nhá. Đó, như thế này nhá mẹ. Tinh tàng. Hả, một tí nữa chơi tiếp à? Chơi luôn đi. Thế mẹ ngồi với em đấy nhá. Mẹ ơi chơi. Đó, đợi về đây mẹ ôm em. Mẹ ngồi đá nhá. Mẹ ngồi đá xong rồi mẹ. Mẹ ơi em ngồi đây này. Từ mẹ thử đã, mẹ thử đã. Mẹ ơi em làm này. Từ từ. Em làm Em Diệp lên trên này ngồi. em làm này.
Chị ngồi bên này à? Bên này sắp rơi xuống rồi. Đây đây, đây ngồi đây. Đó. Piu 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 piu. Mẹ làm được để xích đu cho mình rồi. Piu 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 piu. Mấy chú quay để em thích chú đẹp. Dạ. Thật á? Nó cột mình đi làm kê rồi. Ồ, dạ. Thế mình đi chợ mua thuốc cho em nhé. Mình đi chợ em ho ho ở đây ấy. Đấy, lại ho rồi đấy. Ho ho mẹ đi đưa em đi chợ mua thuốc nha. Một tí chơi tiếp. Một tí chơi tiếp nhá. Rồi đi. Một tí chơi tiếp. Rồi đi. Đi đi, mình đi mua thuốc cho em đó. Đi đó. Game rồi. Tiếp. Lấy cái ngồi đây. Cầm ạ. Piu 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 piu. Được rồi, đi, mình đi chợ mua thuốc đã. Chơi tiếp. Một tí chơi tiếp nhá. Dạ. Cắt mấy cái thứ này vào nhà đã. Rồi mình đi chợ đó. Mẹ ơi, mẹ đẹp. Chơi. Đi mua thuốc cho em nhá. Em ho ho rồi nhá. Đấy, lại ho rồi. Đây mẹ bế đi cho nhanh nhỉ. Mẹ ôm nhá. Ở đây mẹ ôm. Ôm. Ôi dồi, ôm đi cho nhanh nhá. Không ôm em đi chậm lắm. Mệt quá nhỉ. Con vịt này á. Đây. Đó, con vịt màu xanh. Con gà. À, con gà. Ồ nhỉ, con gà nhỉ, mẹ chưa nhìn thấy nữa nhỉ. Đó. Một con này. Con á. Cây. À, lấy một con. Lấy một con.
cho vào đây nhé. Cho vào đây thì nó phải đến là bóc thêm ăn nhé. Đấy. Thôi. Mỗi lần ăn 2 viên thôi. Rồi, Thắm ơi. Con những gì? Có 100.000, 6.000 nữa thành 110.000 nữa.